Trước thời điểm diễn ra cuộc gặp cấp cao giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Alaska vào ngày 15 tháng 1 năm 2025, bầu không khí chính trị, ngoại giao quốc tế đang trở nên căng thẳng và dồn nén hơn bao giờ hết. Sự kiện này được coi là mốc đặc biệt quan trọng, không chỉ bởi đây là lần đầu tiên trong gần 3 năm qua lãnh đạo hai cường quốc này trực tiếp đối thoại kể từ khi chiến sự tại Ukraine bùng nổ vào tháng 2 năm 2022, mà còn vì nó có thể mở ra một lộ trình mới hoặc ngược lại, đẩy tình hình an ninh châu Âu vào vòng xoáy bất định. Từ Washington, Bruxelles cho tới Kiev và Moscow, mọi ánh nhìn đều dồn về Alaska với những kỳ vọng, toan tính và cả những nỗi lo sâu kín. Trong những ngày trước thượng đỉnh, ông Trump đã tích cực điện đàm với nhiều nguyên thủ châu Âu nhằm trấn an rằng bất cứ vấn đề nào liên quan tới lãnh thổ Ukraine cũng sẽ không được bàn thảo nếu thiếu sự hiện diện và tiếng nói trực tiếp của Kiev. Ông miêu tả các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu là những đối tác đáng tin cậy, mong muốn nhìn thấy một thỏa thuận mang lại kết quả thực chất. Những lời khẳng định này nhanh chóng nhận được sự hưởng ứng từ Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Thủ tướng Đức Friedrich Merz và Tổng thư ký NATO Mark Rutte. Họ không chỉ ủng hộ ý tưởng thiết lập một lệnh ngừng bắn, mà còn thúc giục các biện pháp nhân đạo song song, bao gồm trao đổi tù binh và đưa trẻ em Ukraine bị đưa sang Nga trở về quê hương. Tuy nhiên, cả ba đều nhất quán rằng bất kỳ sự thay đổi nào về lãnh thổ phải đi kèm những bảo đảm an ninh mạnh mẽ và cụ thể cho Kiev, nhằm tránh tái diễn những kịch bản xung đột trong tương lai. Ngược lại, phía Moscow vẫn giữ vững lập trường đã được họ duy trì suốt hơn một năm qua. Theo quan điểm của Điện Kremlin, Ukraine cần rút toàn bộ lực lượng khỏi những vùng mà Nga coi là có giá trị chiến lược sống còn, đồng thời chính thức từ bỏ tham vọng gia nhập NATO. Đây là những yêu cầu mà cả phương Tây lẫn Kiev đều coi là không thể chấp nhận. Sự bất đồng căn bản ấy khiến không khí trước hội nghị vừa được nuôi dưỡng bằng chút hy vọng mong manh, vừa bị phủ bóng bởi tâm lý hoài nghi sâu sắc. Các nhà quan sát cho rằng nếu không bên nào nhượng bộ đáng kể, rất khó có thể mong đợi một bước đột phá thật sự. Tại Berlin, Thủ tướng Đức tỏ ra vừa lạc quan vừa thực tế. Ông khẳng định châu Âu quyết tâm thiết lập các đường dây liên lạc chặt chẽ để hội nghị có thể mang lại kết quả tích cực, nhưng cũng cảnh báo nếu Moscow không điều chỉnh lập trường, Mỹ và các đồng minh sẽ buộc phải gia tăng áp lực về cả kinh tế lẫn quân sự. Cùng thời điểm, Tổng thống Macron đánh giá các cuộc trao đổi với ông Trump là mang tính xây dựng, trong khi Tổng thư ký NATO Mark Rutte nhấn mạnh rằng giờ đây quả bóng đang nằm ở phía sân của ông Putin. Ở Kiev, Tổng thống Volodymyr Zelensky kiên quyết bảo vệ quan điểm rằng bất kỳ cuộc thảo luận nào liên quan đến tương lai Ukraine đều phải có sự tham gia của ông và chính phủ. Ông thậm chí đề xuất một cuộc gặp ba bên giữa mình, ông Trump và ông Putin, song những phản hồi từ Washington không mấy tích cực. Nhà Trắng xác nhận rằng ông Trump sẽ có cuộc hội đàm riêng với ông Putin tại Alaska, không có sự hiện diện của Kiev. Thông tin này lập tức làm dấy lên những lo ngại sâu sắc rằng có thể sẽ xuất hiện một thỏa thuận hậu trường, đặc biệt liên quan đến lãnh thổ, được đưa ra mà không có tiếng nói trực tiếp từ phía Ukraine. Những phát biểu gần đây của ông Zelensky hé lộ thêm mức độ căng thẳng. Ông cho biết, theo thông tin từ đặc phái viên Mỹ Steve Cobb, Nga đang nghiêng về phương án yêu cầu Ukraine rút quân hoàn toàn khỏi khu vực Donbass như một điều kiện để đạt được lệnh ngừng bắn. Zelensky nhấn mạnh đây là vấn đề liên quan trực tiếp tới hiến pháp và chủ quyền quốc gia, nên ông tuyệt đối không sẵn sàng đưa vào đàm phán. Tuyên bố này khiến tình hình thêm phần căng thẳng, đặc biệt khi một số quan chức châu Âu lo ngại rằng trong nỗ lực chấm dứt chiến tranh nhanh chóng, ông Trump có thể bị cuốn vào việc ký kết một thỏa thuận, gây bất lợi nghiêm trọng cho Kiev. Trong khi các cuộc thương lượng đang ở phía trước, ông Trump vừa tìm cách trấn an đồng minh, vừa liên tục tung ra những lời công kích nhắm vào đối thủ chính trị trong nước và giới truyền thông Mỹ. Trên các nền tảng mạng xã hội, ông chỉ trích gay gắt một số cựu quan chức, trong đó có John Bolton, vì đã coi thượng đỉnh Alaska là một chiến thắng cho ông Putin. Ông mỉa mai những thông tin bị gọi là tin giả và khẳng định Mỹ đang đứng vững trên mọi mặt trận, coi cuộc gặp với ông Putin là cơ hội quan trọng để thăm dò lập trường của Moscow. Tuy nhiên, ẩn dưới những tuyên bố tự tin là một thực tế khó phủ nhận, khoảng cách lập trường giữa các bên vẫn còn rất xa. Phương Tây kiên định nguyên tắc biên giới quốc tế không thể bị thay đổi bằng vũ lực, đồng thời gắn mọi nhượng bộ với các bảo đảm an ninh chặt chẽ cho Ukraine. Nga thì nhất quyết không lùi khỏi các yêu cầu chiến lược vốn được họ coi là điều kiện tiên quyết. Còn ông Trump, người từng tuyên bố có thể giải quyết chiến tranh Ukraine chỉ trong 24 giờ, đang đứng trước áp lực phải mang về một kết quả cụ thể để chứng minh năng lực chính trị trước cử tri Mỹ.
Bởi vậy, Hội nghị Alaska không chỉ là một cuộc so găng ngoại giao giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ và Nga, mà còn là bài kiểm tra khắc nghiệt cho sự đoàn kết của phương Tây, cho bản lĩnh kiên định của Ukraine và cho mức độ sẵn sàng nhượng bộ của Moscow. Nếu đạt được một thỏa thuận ngừng bắn, cơ hội hướng tới hòa bình có thể mở ra, nhưng nếu các vấn đề cốt lõi không được giải quyết, thỏa thuận ấy sẽ chỉ là một hình thức hòa bình tạm bợ, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát xung đột bất cứ lúc nào. Chỉ còn chưa đầy 2 ngày trước, thời điểm Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Donald Trump ngồi lại tại Alaska, tình hình trên chiến trường Ukraine đột ngột chuyển biến dữ dội, tạo nên một bầu không khí nặng nề và dồn nén chưa từng thấy ở Kiev. Sáng sớm, hệ thống báo động phòng không đồng loạt vang lên tại thủ đô và 8 tỉnh khác gồm Kharkiv, Dnipropetrovsk, Dnipro, Sumy, Chernihiv, Poltava, Kyiv Oblast và Kirovohrad. Chỉ vài phút sau tín hiệu báo động, hàng loạt tiếng nổ lớn vang rền, làm rung chuyển các khu dân cư và cơ sở hạ tầng, báo hiệu một đợt tấn công quy mô lớn, được tổ chức đồng bộ trên khắp lãnh thổ, điều hiếm thấy kể từ khi cuộc chiến bắt đầu hơn 2 năm trước. Nguồn tin từ truyền thông Nga cho rằng đợt tấn công này có thể xuất phát từ quyết định của Tổng thống Volodymyr Zelensky, yêu cầu quân đội tăng cường các đòn đánh vào lãnh thổ Nga như một lời cảnh báo mạnh mẽ trước hội nghị thượng đỉnh. Trong ngày 10 tháng 1, một loạt máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công nhiều mục tiêu bên trong nước Nga, trong đó đáng chú ý là vụ tập kích vào nhà máy lọc dầu ở Saratov, gây hư hại nghiêm trọng. Một số UAV khác bị bắn rơi tại khu dân cư, khiến ít nhất một người thiệt mạng, nhiều người bị thương và hàng chục hộ dân phải sơ tán khẩn cấp. Phản ứng của Moscow lập tức diễn ra với quy mô lớn. Quân đội Nga triển khai các đợt pháo kích, tên lửa hành trình và UAV cảm tử vào nhiều khu vực ở Ukraine. Đồng thời, tại mặt trận miền Đông, các đơn vị Nga bất ngờ mở một mũi tiến công mạnh mẽ tại Donetsk, xuyên sâu vào phòng tuyến Ukraine tới 20 km. Các chuyên gia quân sự nhận định đây có thể là bước mở màn cho một chiến dịch đánh chiếm nhanh nhằm tạo lợi thế chiến lược trước khi bàn đàm phán ở Alaska bắt đầu. Điều đáng chú ý là thay vì tập trung vào các mục tiêu quen thuộc như Sloviansk hay Kramatorsk vốn đã được nhiều dự đoán trước đó, Nga dường như hướng mũi tiến công về Pavlograd, một nút giao hậu cần then chốt kết nối Donbass với Dnipro. Nếu Pavlograd thất thủ, hệ thống phòng ngự của Ukraine ở miền Đông có nguy cơ bị chia cắt làm đôi, khiến một phần lực lượng ở Sloviansk và Kramatorsk bị cô lập, trong khi Nga mở thêm hướng tấn công xuống phía Tây Nam. Tình thế này sẽ đặt Kiev vào trạng thái phòng thủ tuyệt vọng, bởi tuyến chặn cuối cùng trước khi Nga tiếp cận các mục tiêu chiến lược sâu hơn gần như không còn. Giới phân tích nhận định rằng những ngày tới sẽ mang tính quyết định. Nếu Nga kịp tăng viện cho mũi tiến công mới này, họ có thể đảo ngược hoàn toàn cục diện ở miền Đông. Theo đánh giá của kênh phân tích chiến sự Deep State, quân Nga đã áp sát các tuyến đường huyết mạch nối Dnipro với Sloviansk và Kramatorsk. Nhà phân tích quân sự người Đức Julian Ropek cảnh báo rằng nếu Ukraine không phản công thành công ngay lập tức, Nga sẽ nhanh chóng củng cố phòng thủ, triển khai thêm UAV và có khả năng cắt đứt hoàn toàn tuyến tiếp vận từ Dnipro. Khi đó, Kiev sẽ chỉ còn phương án tiếp tế vòng qua Kharkiv, một lựa chọn vừa dài, vừa tiềm ẩn nhiều rủi ro bị tập kích trên đường. Trong kịch bản xấu nhất, Moscow sẽ không còn động lực chấp nhận bất kỳ thỏa thuận đổi đất lấy hòa bình nào, bởi họ hoàn toàn có thể dùng sức mạnh quân sự để chiếm phần còn lại của Donbass. Điều này đồng nghĩa với việc mọi hy vọng về một lệnh ngừng bắn tại hội nghị Alaska sẽ tan biến. Trước mắt, lợi thế trên chiến trường có thể giúp Nga bước vào bàn đàm phán với vị thế vượt trội, buộc phương Tây và Mỹ phải cân nhắc lại chiến lược. Ở Kiev, tâm lý hoang mang lan nhanh từ cấp lãnh đạo cho tới người dân. Các cuộc họp khẩn được tổ chức liên tục để tìm giải pháp ứng phó. Nhưng trong bối cảnh nguồn lực đang bị phân tán, việc điều quân ứng cứu ngay lập tức cho mặt trận Donetsk không hề dễ dàng. Các tướng lĩnh Ukraine hiểu rõ rằng nếu để cửa sổ vàng chiến lược này rơi hoàn toàn vào tay Nga, họ sẽ mất không chỉ vùng Donbass mà cả khả năng mặc cả trên bàn đàm phán. Trong khi đó, truyền thông Nga khai thác triệt để diễn biến mới, mô tả đây là bước ngoặt lịch sử trên chiến trường. Những hình ảnh về quân Nga tiến sâu vào lãnh thổ do Ukraine kiểm soát được phát sóng liên tục, đi kèm thông điệp rằng bất kỳ thỏa thuận hòa bình nào cũng phải phản ánh thực tế mới trên chiến trường. Điều này càng gia tăng áp lực lên phái đoàn Ukraine, vốn đang lo ngại rằng hội nghị Alaska có thể trở thành nơi số phận đất nước bị định đoạt mà họ không kịp chuẩn bị đầy đủ. Tại Alaska, kế hoạch hội kiến riêng giữa ông Trump và ông Putin không có sự hiện diện của Tổng thống Zelensky tiếp tục là tâm điểm tranh luận và lo ngại. Ở Kiev, nỗi sợ lớn nhất là những quyết định liên quan đến tương lai đất nước,
đặc biệt là vấn đề lãnh thổ, có thể được thỏa thuận ở hậu trường mà không hề có tiếng nói của Ukraine. Việc Nhà Trắng xác nhận cuộc gặp kín này càng khiến giới lãnh đạo và người dân Ukraine cảm thấy bị đặt ra ngoài vòng thương lượng, trong khi chiến sự trên thực địa đang diễn biến bất lợi. Những vụ nổ liên hoàn trải dài khắp lãnh thổ Ukraine trong những ngày vừa qua không chỉ đơn thuần là một đòn tấn công quân sự, mà còn là lời nhắc lạnh lùng rằng bàn đàm phán chỉ là sự tiếp nối của chiến trường bằng một phương thức khác. Đối với các tướng lĩnh Ukraine, 48 giờ trước khi thượng đỉnh diễn ra là khoảng thời gian căng thẳng nhất kể từ khi chiến tranh nổ ra. Nếu không thể đóng lại cánh cửa vàng mà Nga vừa mở ở miền Đông, không chỉ vùng Donbass mà cả vị thế đàm phán và triển vọng chiến thắng của Kiev sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Moscow bước vào hội nghị với lợi thế rõ rệt. Sau đợt tấn công quy mô lớn và mũi tiến công sâu vào Donetsk, họ đang nắm quyền chủ động cả về địa hình chiến thuật, tâm lý chiến và thời gian. Kỳ sự trì hoãn hay thiếu quyết đoán nào từ phía Ukraine sẽ chỉ càng củng cố thêm thế mạnh này của Nga. Trong bối cảnh đó, lời kêu gọi của phương Tây về một lệnh ngừng bắn và các cam kết an ninh cho Kiev đang trở nên khó đạt được hơn bao giờ hết, bởi một bên đang cảm thấy mình có ưu thế để tiếp tục tiến công, trong khi bên kia lại ở thế phải phòng thủ, giành giật từng lợi thế nhỏ. Ông Trump, giữa những áp lực chính trị trong nước và cam kết chấm dứt chiến tranh nhanh chóng, buộc phải tìm ra một kết quả mang tính biểu tượng hoặc thực chất để chứng minh năng lực ngoại giao. Ông hiểu rằng bất kỳ thỏa thuận nào tại Alaska cũng sẽ bị soi xét dưới lăng kính chính trị của Mỹ, đồng thời bị đánh giá qua tác động tức thì trên chiến trường. Chính vì vậy, những động thái của ông, dù mang tính trấn an hay cứng rắn, đều được tính toán nhằm cân bằng giữa lợi ích đối nội và lợi ích đối ngoại. Với phương Tây, đây là một bài kiểm tra khắc nghiệt về sự đoàn kết. Các nước châu Âu, dù cùng chia sẻ mục tiêu bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ Ukraine, nhưng mỗi quốc gia lại có mức độ chịu đựng khác nhau trước áp lực kinh tế, năng lượng và chính trị từ cuộc chiến. Điều đó khiến cho việc duy trì một mặt trận thống nhất trong đàm phán trở thành nhiệm vụ không hề dễ dàng, nhất là khi đối thủ là một Nga đang cảm nhận được đà thắng lợi. Ukraine, dù kiên quyết bảo vệ chủ quyền, vẫn phải đối mặt với thực tế rằng mọi cuộc đàm phán quan trọng đều bị chi phối mạnh mẽ bởi diễn biến trên chiến trường. Mỗi km đất mất đi không chỉ là tổn thất chiến thuật, mà còn là sự thu hẹp của không gian đàm phán. Trong tình thế hiện tại, việc bảo vệ Pavlovgrad và các tuyến đường huyết mạch là ưu tiên tuyệt đối, bởi nếu để mất những điểm này, cục diện miền Đông sẽ thay đổi hoàn toàn, khiến Kiev khó có thể buộc Nga nhượng bộ ở bất kỳ điều khoản nào. Hội nghị Alaska, vì thế, không chỉ đơn thuần là một sự kiện ngoại giao. Nó là điểm giao nhau giữa toan tính chính trị, thế trận quân sự và áp lực thời gian. Kết quả của nó, dù là một lệnh ngừng bắn, một thỏa thuận tạm thời hay không có gì cụ thể, đều sẽ tác động sâu sắc đến hướng đi của cuộc chiến trong những tháng tới. Một thỏa thuận hòa bình, nếu đạt được mà không xử lý tận gốc các vấn đề cốt lõi, có thể chỉ tạo ra một khoảng lặng ngắn ngủi trước khi xung đột bùng phát trở lại. Nhưng nếu hội nghị thất bại, nguy cơ leo thang chiến sự và mở rộng xung đột sẽ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Ngày 15 tháng 1 ở Alaska sẽ là thời khắc mà những quyết định trong căn phòng kín có khả năng định hình lại bản đồ an ninh châu Âu trong nhiều thập kỷ. Từng lời nói, từng cái bắt tay, từng điều khoản được ký kết hoặc bị từ chối đều sẽ để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử. Đối với cả Mỹ, Nga, Ukraine và phương Tây, đây là một ván cờ mà mỗi nước đi đều mang tính sinh tử, và chỉ những người thực sự nắm được thế chủ động mới có thể biến nó thành chiến thắng của mình.